Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I will be working on a writing test 2 that comes from test 3 of the latest Cambridge book number 17. Okay, hôm nay mình sẽ làm cái test số 3 writing test 2 của cái cuốn Cam 17 là cái cuốn mới nhất ở thời điểm hiện nay. Okay, so basically, normally people would just give you a sample answer and that's it. And they don't even explain, but my style is different. I'll explain to you everything you need to know, and also I'll give you 3 different sample answers, and I'll explain to you how you approach those 3, and also I'll explain to you why you should write like that, why and how the sentences link together in a logical way. Okay. Trong cái writing test 2 này thường thì người ta sẽ viết một cái bài văn mẫu xong các bạn người ta quăng gì đó, người ta không thèm giải thích luôn cho các bạn. Nhưng mà cái style của mình nó khác, mình rất là kỹ, mình sẽ cho các bạn 3 bài văn mẫu luôn và mình sẽ giải thích được tại sao mình đi theo 3 cái hướng như vậy. Và mình sẽ giải thích là cái mối quan hệ giữa các câu trong từng đoạn luôn để các bạn hiểu được là tại sao nên viết như vậy. Okay. Alright, let's look at this writing test 2 now. No, not this one, this one. Some people believe that professionals, such as doctors and engineers, should be required to work in a country where they did their training. Others believe they should be free to work in another country if they wish. So two sides, hai bên nè. Một số người tin rằng một số cái người mà người lao động mà có tay nghề á, ví dụ như là bác sĩ và những người kỹ sư nên được yêu cầu là làm việc trong một cái đất nước nơi mà họ đã làm cái chuyện huấn luyện của họ, tức là nơi mà họ lấy bằng, nơi mà họ được huấn luyện á. So the country where they did the training is basically where they graduated from, nơi mà họ tốt nghiệp từ cái nơi đó, cái đất nước nơi mà họ tốt nghiệp á, the country where they graduated from. And they are required to work in that country, và họ được yêu cầu phải làm việc cái đất nước đó. Đó là một bên, that's one side. Another side is that others believe they should be free to work in another country if they wish. Một bên khác thì tin rằng là họ nên được thoải mái làm việc cho một cái đất nước khác nếu mà họ muốn. So basically, don't be confused with the word free here, okay? Free here doesn't mean you don't have to pay, okay? It doesn't mean that way. Free here in this context, it means you are free to choose. You are allowed to choose whatever you want. Các bạn phải hiểu rõ cái từ free này không phải có nghĩa là miễn phí đâu nha. Nó không có nghĩa là không phải trả tiền đâu nha. Cái chữ free trong cái ngữ cảnh này là mình muốn chọn cái gì thì chọn, đó là quyền của mình. Đó là cái chữ free như vậy á. So you have to understand this essay title very carefully. There is also another writing test 2 that I read before, and then they have the word freely. I remember that, and then a lot of people they misunderstood the word freely, and then they, of course, the essay is like totally gone. You're dead, out of topic. So you have to understand the topic very well, have to understand the context of the question very well too. Mình nhớ hồi trước có một cái bài writing test 2 nó có cái chữ freely á, và rất là nhiều bạn đã hiểu sai cái chữ freely đó một cách mà thoải mái, mấy bạn là nghĩ là một cách miễn phí. Xong rồi riết hồi các bạn làm sai cái yêu cầu đề rất là nhiều luôn, mà nhiều cái bài đó là các bạn bị lạc đề kinh khủng lắm luôn á. Cho nên các bạn phải hiểu thật là kỹ cái từ đó theo cái ngữ cảnh nó có nghĩa là gì. Alright, so these are two sides. One is like required to work for the country that did the training. Another one is like you are free to work. You are allowed to work anywhere you want, any country you want. Một bên là yêu cầu là phải làm việc ở cái đất nước mà họ tốt nghiệp. Còn một bên khác yêu cầu là một bên khác thì muốn cho đi đâu thì đi, nếu mà họ muốn. And then the question, look at the question, what did they ask you? Cái câu hỏi nó hỏi cái gì mình phải cẩn thận. Discuss both these views and give your own opinion. So of course you have to talk about both of those views. You cannot just talk about one of them only. Cái yêu cầu nó là phải discuss, phải bàn luận cả hai cách nhìn nhận này. Tức là bạn không được quyền là chỉ nói một cái duy nhất thôi, phải nói cả hai nha.
and give your own opinion, và các bạn phải cho ý kiến cá nhân các bạn là các bạn theo phe nào. So here you are asked to give your own opinion. You can choose like you totally support the first point more than the second one, or you can choose that you support the second point more than the first one, or there's a third approach in which you can say that okay, there should be something in the middle, right? Có 3 cách tiếp cận của bài này. Nếu mà người ta yêu cầu mình là cho nhận định cá nhân của mình thì đương nhiên là mình có thể nói tôi hoàn toàn ủng hộ cái luận điểm đầu tiên hơn là cái luận thứ hai, hoặc là tôi hoàn toàn ủng hộ luận điểm thứ hai hơn luận thứ nhất, hoặc là cái bước tiếp cận thứ ba đó chính là tôi nghĩ nó phải có một cái gì đó ở ngay giữa để mà nó hài hòa hai cái cách này. Okay, there's a 3 different approaches that I am going to take. Alright, so let's look at my first essay. Bây giờ mình nhìn vào cái bài đầu tiên, bài mẫu đầu tiên của mình đi. Okay, some people think that highly skilled workers, such as physicians and engineers, should be obliged to work in a nation where their training was done. Others, however, support their freedom to choose a country of their desire to practice their trade. To prevent the loss of well-trained laborers, which in turn do harm, an obligation should be introduced. Một số người nghĩ rằng những người có tay nghề rất cao, ví dụ như là những bác sĩ và những người kỹ sư nên bị ràng buộc để làm việc cho một đất nước, trong cái đất nước nơi mà cái chuyện huấn luyện của họ được thực hiện. Những người khác tuy nhiên ủng hộ cái sự tự do lựa chọn đất nước của sự mong muốn của họ để thực hành cái tay nghề của họ, để thực hành cái nghề của họ. Đó là 2 cách để viết lại đề bài. This is 2 ways to rewrite. There's a way to rewrite the essay title here, but it has to contain all the elements, the keywords of the essay title. Okay, viết lại đề bài nó phải bao gồm tất cả những cái keyword, tất cả những cái từ khóa trong đề bài này. Okay. To prevent the loss of well-trained laborers, which might in turn do harm, an obligation should be introduced. Để mà phòng tránh cái sự mất mát của những cái người lao động được huấn luyện tốt mà có thể theo lược là nó gây ra cái hại, thì một sự ràng buộc nên được áp đặt. If you write like this, an obligation should be introduced. So it means that you support the first point much more than the second one. Nếu các bạn ghi như vậy, một sự ràng buộc nên được đưa vào áp đặt, tức là các bạn ủng hộ cái luận điểm thứ nhất nhiều so với luận điểm thứ hai. You do not need to say that I think or I agree or something. Các bạn không cần phải ghi là tôi đồng tình hay tôi nghĩ sao đó. Thông qua cái ý này là mình có thể né được luôn cái từ I luôn á, đại từ nhân xưng I luôn á. Just through this way I write. I do not even have to use any personal pronouns I, you, we, they at all. The meaning of this sentence implies that I support the first point more than the second one. Cái ý nghĩa, riêng cái ý nghĩa của câu này thôi là nó là mình ủng hộ cái điểm thứ nhất rồi, hơn cái điểm thứ hai rồi. Alright, and then firstly, to prevent the massive brain drain of highly skilled workers to the other countries, a strict law must be enforced to keep them in a workplace. Đầu tiên, để phòng tránh cái sự mà chảy máu chất xám, chảy máu não, chảy máu chất xám lớn của những cái người lao động có tay nghề cao đến những đất nước khác, phải một cái luật nghiêm khắc nên được thực thi để mà giữ họ trong cái lực lượng lao động. So a strict law must be enforced to keep on the workforce means like you keep them in the same country that they're training. Một luật nghiêm khắc nên được thực thi để giữ họ trong lực lao động, tức là mình giữ họ trong cái đất nước mà họ tốt nghiệp. Okay, second sentence, câu thứ hai này. Without professionals manning key positions, the quality of life of citizens would decrease sharply, leading to dire consequences. And then the second sentence, I turn the situation around and give a hypothesis. What would happen if the opposite happens? What would happen if the opposite happens? Cái câu thứ hai giống như mình đảo ngược tình thế lại. Bây giờ chuyện gì sẽ xảy ra nếu mà cái tình huống nó ngược lại như vậy? Well, you can do this in order to make your main points more clear. Your key point to make your point clear. Để mà làm cái luận điểm của các bạn nó rõ ràng, các bạn có thể lật ngược tình thế lại theo cái kiểu như vậy. Đó là một trong những cách.
That is one way. Nếu không có những cái người có tay nghề manning là giống như ở cái vị trí đó, nếu không có những người có tay nghề sorry, okay. So without professional manning key positions, nếu không có những cái người chuyên ngành, họ đứng những cái vị trí mà mấu chốt chìa khóa, thì cái chất lượng cuộc sống của những người cư dân, của người công dân nó sẽ giảm một cách rất là nhanh chóng, rất là mạnh luôn, dẫn đến những cái hậu quả nghiêm trọng. Dire consequences is serious consequences. So basically, strict law must be enforced to keep them in a workplace. So this sentence, like I said before, it turns around a situation. It gives a hypothesis. Nó cho một cái hypothesis, một cái giả thuyết ngược lại. Alright, in particular, so this sentence, basically I provide an example, a particular example. Cái câu này mình cho một cái ví dụ điển hình nè, một cái ví dụ cụ thể nè. In particular, there would not be enough good doctors to treat patients, nor engineer to design and fix items. So, this is the dire consequences. These are the dire consequences I was talking about in the previous sentence. Đây là những cái hậu quả nghiêm trọng mà mình nói đến ở câu trước đó nè. So, if I link it like this, the two sentence, the meaning, the logic links very well. Nếu mình kết nối theo kiểu này, thì là cái ý nghĩa của hai câu này nó kết nối với nhau rõ ràng, nó sẽ mạch lạc hơn nhiều. So, better C score. Coherence and cohesion is better if these two are linked between the second sentence and the third sentence. Giữa câu 2, câu 3 nó liên kết ý tưởng, có logic hơn như thế này. There would not be enough doctors to treat patients, nor engineer to design and fix items. And what is the result? This is the cause and result. Đây là một cái gọi là quan hệ nhân quả. Resulting in sick people suffering more, a broken infrastructure that impedes the flow of traffic. Nên điển hình là nó sẽ không có đủ bác sĩ tốt để mà chữa trị cho những bệnh nhân, hoặc là không có những cái người kỹ sư để mà thiết kế và sửa chữa vật dụng. Phải quan hệ nhân quả nè, dẫn đến những người bị ốm, bị bệnh, họ chịu khổ, chịu đau nhiều hơn, hoặc là những cái cơ sở vật chất mà bị hư hại á, mà nó impedes, tức là nó cản trở. Impedes means to blocks or to cause an obstruction, to cause an obstacle. Nó cản trở cái dòng chảy của giao thông nếu mà cơ sở vật chất nó bị hư hại. Okay, so this one explain this first paragraph, explain why you need to keep people in the country that they were trained, right? Cái đoạn này nó sẽ giữ cho, cái đoạn này nó giải thích tại sao chúng ta cần phải giữ những người đó trong lực lượng lao động, cần phải giữ những người đó làm việc cho đất nước mà họ được train á. Okay, so the second paragraph, what do I do? Secondly, it takes many years as well as much effort, money and time for a country to train professionals such as doctors or engineers. Thứ nhì là nó tốn nhiều năm cũng như là nhiều nỗ lực, tiền và thời gian để một đất nước có thể huấn luyện những người có chuyên ngành, ví dụ như là bác sĩ hoặc là kỹ sư. Tức là cái đoạn này làm gì? Đoạn này đưa thêm một luận điểm nữa. Tại sao cần phải ủng hộ cái luận điểm thứ nhất là giữ người ta lại? So this is like a second point that I was trying to support. Why you should keep those people to work in the country where they did their training. Okay, and then second sentence, câu thứ hai này. After graduation, if those professionals choose to work in another country, they would not be able to contribute to or compensate their own nation. Compensate their own nation. And then resulting in a possible stagnant economy. So here, this is the explanation, an explanation. No, it's not explanation. Basically, this is just further explain why you should keep them. And I provide a hypothesis to turn around situation once again. So what would happen if you do not keep them? So cái đoạn này, cái dòng thứ hai này của cái đoạn 2 này nó để làm gì? Mình đưa ra một cái tình huống giả định. I provide a hypothesis, một cái giả thuyết. So what would happen if you do not keep them?
if professional choose to work in another country, what would happen? So this sentence explain this point I was trying to make. Cái câu này nó giải thích cái luận điểm trên đây, đó là cái vụ mà tốn rất là nhiều tài nguyên, tiền bạc, tiền của và thời gian gì đó, nỗ lực gì đó. Thì nó dẫn điều gì? Sau khi tốt nghiệp, nếu những người chuyên gia đó, những người có chuyên tay nghề đó chọn để làm việc một đất nước khác, họ sẽ không thể nào mà cống hiến cho hoặc là bù trả lại cho đất nước của họ. So this is an explanation, a further explanation, một cái sự giải thích thêm. And then cause and result, quan hệ nhân quả này. Resulting in a possibly stagnant economy. So it means the economy doesn't go up. It just stagnant, it just stay in one place. Một cái nền kinh tế mà dẫn đến một cái nền kinh tế mà có thể là nó bị stagnant, nó bị trì trệ, stagnant tức là không di chuyển được, nó không phát triển được. Stagnant economy, it means it cannot develop. And then further result, kết quả thêm là những cái hậu quả thêm sau đó này. Therefore, to safeguard its human resources, many countries have already passed laws to keep their own highly skilled workers. So, or you can think of this one like a kind of example that happens in reality to support the first or the point I was trying to make here. Cái câu này có thể hiểu như là hệ quả thêm, hoặc là có thể hiểu như là một cái ví dụ thực tiễn trong đời sống để mà nó ủng hộ cho luận điểm này của mình. Đó là vì lẽ đó, để mà bảo vệ an toàn cái nguồn tài nguyên con người của nó, nhiều đất nước okay, to safeguard, I think there because many countries plural, cái này số nhiều nè. So there, to safeguard their human resources, many countries have already passed laws to keep their own highly skilled workers. Vì thế, để bảo vệ an toàn cái nguồn tài nguyên con người của họ, nhiều đất nước đã thông qua những cái luật, đã thông qua những luật để giữ những cái người có tay nghề cao của riêng họ. Okay, so two body paragraph to support the first point of the essay title. Hai đoạn thân bài để ủng hộ cái luận điểm thứ nhất của cái đề bài này, đó là giữ cho con người ta ở lại. Okay, so the third body paragraph, I would use it to talk about the second idea here, the second point. Thì đương nhiên là đề bài yêu cầu discuss cả hai cái view này, thì chúng ta cũng phải nói về cái view thứ hai chứ. You have to talk about the second view now. On the other hand, the freedom to choose professions and workplace is in the rights of each and every citizen. So I use each and every citizen to emphasize this. To emphasize is the right of every citizen, each and every citizen. Mình dùng chữ each và every citizen này để mà giống như là nhấn mạnh cái điều đây là cái quyền của mỗi người công dân, nhấn mạnh. Mặt khác, cái sự tự do để chọn nghề nghiệp và nơi làm việc là nằm trong những cái quyền của mỗi công dân. So this is the main point of this paragraph. Đây là cái luận điểm chính của cái đoạn này. In other words, so this one I will try to explain it further. Mình sẽ tìm cách mà mình giải thích thêm. In other words, professionals can freely choose suitable nations to practice their trade, and this right should not be limited in any way. Hay nói theo cách khác, những cái người có chuyên môn có thể thoải mái lựa chọn cái đất nước phù hợp để mà thực hiện cái nghề của họ, và cái quyền này không nên bị cản trở, bị giới hạn trong bất kỳ cách nào. So this is an explanation of the point here. Đó, giải thích lại câu thứ hai là giải thích cái luận điểm câu thứ nhất. And the third sentence, what do I do? Câu thứ ba là gì? Also in the global economy, whichever countries have attractive policies to attract highly skilled workers such as healthy paychecks or benefit packages will be at an advantage. Will be at an advantage. Sorry. So this is the second point of this paragraph. Đây là cái luận điểm thứ nhì trong cái đoạn này.
Second point in this paragraph. Ngoài ra thì sao? Cũng cái gì? Trong một cái nền kinh tế toàn cầu, bất kỳ đất nước nào có những chính sách hấp dẫn để mà hấp dẫn những cái người có tay nghề cao á, phải thì mình nêu ra rõ là chính sách gì. So this is like example, what kind of policies? Such as hefty paychecks or benefit packages. Nói rõ ra kênh là chính sách gì nè. Ví dụ như là những cái bill, cái check trả tiền lương mà rất là hậu hĩnh. Cái từ hậu hĩnh tức là nhiều lắm á. Hefty paychecks, những cái sự trả lương rất là hậu hĩnh. Or benefit packages, hoặc là những cái gói mà lợi ích. Phải thì những đất nước này sẽ ở một cái lợi điểm, nó sẽ có một cái gọi là lợi thế cạnh tranh. Will be at an advantage means like you do have an advantage over the other countries. You compete when you have an advantage. Các bạn cạnh tranh mà các bạn có lợi thế hơn những người khác. Okay. And then this last sentence will lead to a result of the second point here. Cái câu cuối cùng này á, nó sẽ giải thích cho cái luận điểm thứ hai này. This creates a healthy competition that can benefit workers and also nations around the world in long term. Điều này tức là điều gì? What is this? This refers to the whole idea here. Cái chữ this, điều này nó nói về nguyên cả một cái luận điểm này luôn nha các bạn. Điều này tạo ra một cái sự cạnh tranh lành mạnh mà có thể làm lợi cho những người làm công lao động và cũng là những đất nước trên vòng quanh thế giới về lâu dài. Also nations around the world in long term. Alright. So I did discuss both these views. Mình thực sự đều đã có discuss cả hai cái view này rồi. However, because I support the first point more than the second one, I write much more about the first point compared to the second point, isn't it? Vì mình ủng hộ cái luận điểm thứ nhất nhiều hơn luận điểm thứ hai, mình sẽ viết rất là nhiều luận điểm thứ nhất so với luận thứ hai thôi. Okay, and then conclusion, đoạn kết bài nè. Of course, in conclusion, because you support the first point more than the second one, you have to write it accordingly. Đương nhiên các bạn phải viết theo nó xuôi theo cái chiều này, thì mình ủng hộ cái first point hơn cái điểm thứ hai mà. So, it seems like I copied this one and but I copied this one here, but basically I rewrite it in my way. Mình giống như mình sao chép cái phần này của riêng mình, xong rồi mình viết lại cái kiểu đó. In conclusion, to prevent the loss of well-trained laborers, an obligation should be introduced in which professionals must work in the country where their training was done. So it is just another way to write it. To write this point here. Đó chỉ một cách khác để viết cái luận điểm trên đây, trên cái điểm trên đây, trên cái mở bài mà thôi. Kết luận để phòng ngừa cái sự mất mát của những cái người lao động được huấn luyện tốt, một cái sự ràng buộc nè nên được đưa ra, mà trong đó những người có tay nghề bắt buộc phải làm việc trong đất nước nơi mà cái sự huấn luyện của họ được thực hiện. Alright, so this is the first essay. Let's go to the second essay now. Bây giờ chúng ta qua cái bài essay thứ hai nè. So, what if I support the second point more than the first one? Bây giờ mình ủng hộ cái luận điểm thứ hai nhiều hơn luận thứ nhất thì mình làm gì? The opening is nearly the same like the previous essay, with an exception. Cái phần mở bài, hai câu này đầu tiên mình y chang như là cái nó gần như y chang như là cái trên đây thôi. However, the last sentence, what do I do? Các bạn nhìn câu cuối nè. As global economy blooms and job markets expands, it is only natural that workers have the option to choose their desired country to work, and there should not be any form of job obligation imposed upon them. Khi mà cái nền kinh tế toàn cầu nó nở rộ và thị trường lao động nó mở rộng ra, it's only natural, đây là một điều rất là tự nhiên, rằng những cái người làm công
có cái lựa chọn là để có cái tùy chọn để lựa ra cái đất nước mong muốn để mà làm việc, và không nên có bất kỳ cái loại hình mà ràng buộc về công việc nào áp đặt lên trên họ, được áp đặt lên trên họ. Không nên có bất kỳ loại hình ràng buộc về công việc nào bị áp đặt lên trên họ. Okay, if I write like this, it means that I support the second point much more than the first one. Mình viết như vậy là mình biết là mình ủng hộ cái luận điểm thứ hai nhiều hơn luận thứ nhất rất là nhiều rồi. And of course, I have to write much more about the second point more than the first point, right? Đương nhiên là cái thân bài mình sẽ viết rất là nhiều về cái luận điểm thứ hai nhiều hơn. Okay. So this one is exactly the same like the first essay you can see here. Đó, cái khúc nào mình lấy trên đây thôi. I just took from here, you know. Okay. So one paragraph to support the first point only. Một đoạn này nói về cái luận điểm thứ nhất, về cái first point. But then this one I took from here. Of course, I took from here. Cái khúc nào mình lấy trên đây thôi. Khúc này để ủng hộ luận điểm 2 là muốn chọn đâu thì chọn này. But then I will have to include one more paragraph here to support the second view. Mình phải thêm một cái đoạn nữa để mà ủng hộ cái view thứ hai. However, this policy can backfire. To backfire, I mean it's caused adverse, it caused problems that you did not expect. And it does not produce the result that you want, but it causes consequences. Backfire, phản, nó giống như là trong chơi game á, nó gọi là phản đam á. Thì trong đời thực người ta gọi là gì? Phản tác dụng. Hoặc là nó giống như là nó phản lại những điều mà mình mong muốn. Tuy nhiên cái chính sách này nó có thể nó phản tác dụng. This policy can backfire as it restricts the flow of workers around the world. So why does it backfire? This is explanations. Khúc này là giải thích tại sao nó backfire nè. And what does it lead to? This is cause and result. Quan hệ nhân quả nó dẫn đến cái gì nè? As it restricts the flow of workers around the world, leading to professionals not being able to experience the benefits of working abroad. Tuy nhiên chính sách này nó có thể nó phản tác dụng. Chính sách này là gì? Bởi vì cái câu trước đó, cái đoạn trước đó mình nói về cái vụ mà không cho người ta không cho người ta đi ra khỏi đất nước để làm việc á. So basically, in the previous paragraph, I talk about restricting people have to work in their own country, their country of training, right? Nó không phải là đất nước của riêng họ, mà là đất nước mà họ nhận được cái training thì đúng không? So it's a country where they did their training and they have to work there. So this policy means that cái chính sách này nó sẽ có nghĩa là chính sách mà giữ con người ta lại để làm việc ở đất nước mà người ta được training ở cái đoạn trước đó. Và chính sách này nó có thể nó phản tác dụng bởi vì nó làm cản trở cái dòng chảy cái luồng lưu thông của những người lao động khắp thế giới. Và nó dẫn đến cái quan hệ nhân quả gì? Nó dẫn đến những người có tay nghề không thể nào trải nghiệm được những cái lợi ích của chuyện làm việc ở nước ngoài. And then I explain it to be more clear. I explain it. Cái khúc này mình giải thích cho nó rõ ràng hơn. To be clear, the positive change in mindsets is first one. The learning of skills from places different from their own, which can lead to invention and skill exchange, and a possibly better pay. Ba thứ, đó là ba cái benefits of working abroad. These are the three benefits of working abroad. Để rõ ràng thì đó là gì? Cái sự thay đổi tích cực về cái mindset, cách nhìn nhận, cách suy nghĩ, sự học những kỹ năng từ những cái nơi mà nó khác biệt với cái đất nước của riêng họ, mà có thể dẫn đến cái sự mà phát minh, sáng chế và sự trao đổi về kỹ năng. Và thứ ba là có thể là một cái sự trả lương tốt hơn. These are three benefits of working abroad. And then what else? The last sentence, what do I do? Cái cuối cùng mình làm gì? All of those are not available. Those are the three things I talked in the previous sentence. Those là ba cái thứ mình nói ở ba câu trước đó nè.
All of those are not available when an obligation in career choice is introduced, which can harm the country and its economy in the long run. Tất cả những cái thứ là điểm tốt đó nó sẽ không có mặt, nó sẽ không có được khi mà một cái sự ràng buộc về lựa chọn công việc nó được đưa ra, mà có thể gây hại cho đất nước và cái nền kinh tế của nó về lâu dài. So this one is further explaining why this policy can backfire. What's the consequence? Cái chỗ này nó giống như giải thích tại sao là mình lại nói là backfire, tại sao nó phản tác dụng đó, gây ra hậu quả gì á. Okay, so you can write about a negative thing in the first view to support the second view actually. Các bạn có thể viết tiêu cực về cái điểm nhìn thứ nhất, về cái view thứ nhất để mà mình ủng hộ cho cái view thứ hai cũng được nha. Đó là một cách. That is one way. One way to support the second view is that you can write negatively about the first view. This is my way of doing it in this essay. Đây là cái cách để mình làm cho cái bài này. Mình viết rất là tiêu cực về cái luận điểm thứ nhất, đó là giữ họ lại thì sao, gây ra chuyện gì. Mình viết tiêu cực về nó, tức là mình ủng hộ cái cách nhìn nhận thứ hai. Đây cũng là một cách để viết. This is another way. Alright. And then, what else? Conclusion. Kết bài này. Of course, to write conclusion, you have to rewrite it in a way that support what you write in the essay. Yeah. Đương nhiên cái phần mà kết luận mình phải viết sao nó xuôi theo cái là cách mà mình viết cái bài này. In general, professionals such as doctors or engineers should be given the freedom to choose their desired country to work at. Nhìn chung, những người có tay nghề, ví dụ bác sĩ hoặc là kỹ sư, nên được cho cái sự tự do để lựa chọn cái đất nước mong muốn để làm việc. So of course, this is just another way to rewrite this one. Đây nó chỉ là một cách để viết lại cái phần trên đây của mở bài mà thôi. Just another way to rewrite the opening, you know. Alright, how about the third sample answer? Vậy thì về cái bài văn mẫu mà mình là viết thứ ba thì sao? What if I support both points equally? Bây giờ nếu mà tôi ủng hộ cả hai cái luận điểm này một cách đồng đều thì sao? Alright, look at this one. Okay, so the two sentences here from the opening is the same. Hai câu này của cái mở bài nó y chang nhau rồi. And then look at the third sentence. Các bạn nhìn câu 3 đi. There should be a fair approach to balance the needs of both parties. Nên có một cái cách tiếp cận công bằng để mà làm cho cân bằng cái đòi hỏi nhu cầu của cả hai bên. Both parties mean both sides, both views, cả hai bên, hai phía. If I say there should be a fair approach to balance the need of both parties, it means I support both points equally. Nếu mình viết là nên có một cách tiếp cận công bằng để mà làm hài hòa, để mà làm cân bằng nhu cầu của hai bên, tức là tôi ủng hộ cả hai điểm bằng nhau. So this paragraph, of course, I took from here. Đương nhiên mình lấy cái khúc này đi xuống rồi. It takes me a year, okay. So this paragraph is the same thing. It supports the first view. Đương nhiên cái đoạn này là để ủng hộ cái view đầu tiên này. To keep people. And this paragraph is let people choose whatever. It supports that. Cái đoạn này là để ủng hộ cái luận điểm 2, đó chính là muốn đi đâu thì đi. But then I need a third paragraph to say that why do I think there should be a fair approach
to balance the need of both parties. Mình sẽ viết một cái đoạn thân bài thứ ba đó để nói rõ là tại sao tôi lại chọn một cái hướng đi là nên cân bằng giữa hai cái đó. Ok, third paragraph of the body. Đoạn thân bài thứ ba. There should be a good balance between the two approaches in order to benefit workers and their countries while mitigating the drawbacks. Giờ tôi giải thích tại sao cần phải có một cái sự cân bằng tốt này giữa hai cái cách tiếp cận này. Để làm gì? Để mà làm lợi. Để mà làm lợi cho những người làm công và đất nước của họ, trong khi giảm nhẹ những cái bất lợi. That is the reason why you should have a good balance with the two approach. Mình giải thích tại sao tôi lại chọn cái cách mà nằm ở giữa đó. I explain why I have to choose that approach in the middle, you know, middle approach. And then, in particular, what do I do? Điển hình là tôi làm gì nè? Governments should require professionals to practice their trade after graduation in their country of training for a few years before they can be allowed to work in their desired nations. Những chính quyền nên yêu cầu những người có tay nghề để mà luyện tập hay là thực hiện cái nghề của họ sau khi tốt nghiệp ở đất nước mà được huấn luyện trong một vài năm trước khi họ thể được cho phép là làm việc ở cái đất nước mà họ mong muốn. So this is a particular approach I want to happen. Đây là cái cách tiếp cận chính xác mà mình muốn viết về đó, mình muốn nói đó. And then I explain what this policy can do. Mình sẽ giải thích là cái chính sách này có thể đưa ra điều gì nè. If this policy is introduced, there will be a possible future where workers can enjoy the benefits of career freedom while still being able to serve their country of training to some extent. Nếu chính sách này được thực hiện, sẽ có một cái tương lai có thể nơi mà những người làm công có thể hưởng được những lợi ích của chuyện mà tự do công việc nghề nghiệp, trong khi vẫn có thể phục vụ những đất nước của họ, phục vụ những cái đất nước mà được huấn luyện á, đến một cái mức độ nào đó. Nhưng nó hài hòa cả hai cách. So it balances the needs of both parties, you see. Alright. And of course, in summary, the conclusion, what do I do? Cái phần kết luận thì làm sao? In summary, there should be a requirement for professionals to work for a few hours in their country of training before this obligation can be lifted to allow them to work in another nation if they desire. Tóm tắt lại, nên có một cái yêu cầu đòi hỏi cho những người có chuyên ngành để làm việc vài năm ở đất nước huấn luyện của họ trước khi mà cái sự ràng buộc này có thể được lifted, được lấy ra, được bỏ đi, để mà cho phép họ làm việc ở đất nước khác nếu họ mong muốn. So basically, of course, this one is just another way that I rewrite the sentence here in the opening. Chỉ một cách mà viết lại cái câu mở đầu này của cái mở bài mà thôi. Viết lại câu này của mở bài mà thôi. Well, basically at the beginning, I did not say exactly what fair approach. So here I will have to write it down exactly, like precisely what kind of approach. Tại vì mở bài mình không có nói rõ là cái fair approach là cái fair approach nào, tiếp cận công bằng nào. Thì chỗ này mình phải nói rõ ra đó là cách gì. Okay, that's it. Three approaches. 3 cách tiếp cận. Okay, one word before we end. Trước khi chúng ta kết thúc thì mình có một cái vài lời. So basically, it doesn't matter which approach you take. You still need to read the essay title and then try to understand the essay title very carefully, okay? Write what they want you to write, not what you think they want you to write, okay? Trước khi các bạn viết, các bạn phải nhìn đọc kỹ, thật là kỹ cái yêu cầu đề bài. Nó muốn nói cái gì, ý nó muốn là cái gì. Nó muốn các bạn viết cái gì thì các bạn viết đó thôi.
Đừng có em tưởng là, em nghĩ là nó muốn em cái này rồi chết rồi. Viết lạc đề là cùng lắm 5 chấm thôi. If you go out of topic, the maximum score you could ever get is 5.0. That's it. Okay. Let's see now. I think that's it. If you have any question, feel free to comment down below, okay? Các bạn có câu hỏi gì thì cứ viết bình luận bên dưới nha. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.